welcome to Cambodia. So as I traveling from Thailand for my sister's wedding, so I just arrived today. Today is Sunday, so the wedding is start tomorrow morning, and it's gonna take 2 days. This is our stopping port, and it's gonna be a place that we sleep. So it's gonna be me and my wife and her dad. So you know, in the countryside, we don't have those kind of big room or AC. So this is what we got: a single bed and a fan. Yeah. So that can be 3 of us here. Well, going to be Swine here, are we? Right, we'll show you more around how the wedding is going and what we're doing, what we're wearing, and what kind of food we have. We'll have a look, okay? This is my dad. No, mày buồn gái nào quanh mưa đó. Ôi chưa? Hey, khơi mưa quá, khơi mưa quá. As my mom told me to cook the fish, and I will cook this fish. Hey, mưa nè. Em mà trong cái pu bay tới đó. Hôm nay, bây giờ nó bắt đầu đi. Thái chập. Không, bật ra. Trái chập. Trái tới. Chập trái lan. Trái dưới này. Ồ, gạo ra này. Trái ra này này. Trái lan này. Thực sợ vậy lang. Trái lan. Thực lang trái sợ. Quỳnh hello anh. Đâu cá sâm bánh. Lan, đặt hoa là. Hello tờ. Đây đang bà ăn hay lạ lẹ. Chè mà lon đi à. Giờ hôm mớm luôn mà. Thấy ít luôn á. Ăn đi. Ăn rồi. Này. Bong thì mình bong phu đuôi trắng đi. Hôm nay cùng một phiệp mẹ đi. Hả? Cùng một phiệp đi. Cười lẹ. Lưu Vinh. Chạy bay à? Cá mất cổng. Cái bàn tập bột nào ăn vậy? Tùy lòng. Thâu quá. Đông ra đông. Bà bút trăm mấy pin nữa, trăm mấy bút. Ok, ha, tức bằng đập mai. Vinh mất đây. Về đi khăng không anh? Thấy sẽ. Lại nè đi ơi. Đây sẽ. Xài thôi. Cùng nó Mau rồi năng ta. Bầu mà xài xong bữa nữa. Nó xài rồi. Mà mình đâm. Nó dây bạm. Được chưa? Đây cũng đang bắt lại. Thấy sẽ. Thấy sẽ. Rong rosi bán đấy nè, cả hai. Ở đó tôi là phu bằng thực chứ mà. Bằng đất. Tại chỗ nó mà. Không được. Đây. Đây rồi. Hello. Thật rồi không? Nè. À, cắn ạ. Phụ ăn tray. Bán hết cả một nước. Duck. Cooking. This is what we're cooking.
these things, whatever they are. សອບគឺគេ nó thọt ở chân này chơi bên anh khơi ngọt nè hộp nhọt đi quỳnh quỳnh ngọt mấtเอาไปทอดมาอีหยังบ่บายเมา ไม่ย่างอยู่บ้านมีสกอร์ได้ไหม โด Yeah. ให้ไปถึงได้ก็ Right. ไอ้ตัวเนี่ย Try in traditional Cambodia. Coconut. Nut. Yeah. How's that? Okay. How's that? Go on, Dave. No. See one like that. Oh, Dave, son. Go on. Dave, no, not too close.